Mua nhà tại Vinhomes Grand Park, cư dân nhận học bổng giáo dục cho con. Chủ đầu tư Vinhomes Grand Park, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, nơi có 24 trường học các cấp đang áp dụng chương trình ưu đãi với các gói học bổng để nhiều gia đình giải được bài toán mua nhà hay đầu tư giáo dục cho con. Giảm áp lực tài chính với học bổng Vinschool, chỉ còn hơn một tháng nữa, hai con gái của chị Bảo Trang, 45 tuổi, cư dân The Beverly Solari sẽ chính thức bước vào năm học mới tại trường liên cấp Vinhomes Grand Park. Trước đó, giống như nhiều gia đình, con cái luôn là ưu tiên hàng đầu của vợ chồng chị. Đã 2 lần, vợ chồng chị phải chuyển nhà chỉ vì mong muốn con có môi trường học tập tốt nhất. Nhưng nay thì đã khác rồi, gia đình đã có mái ấm chính chủ để an cư lâu dài. Quan trọng là con cái có môi trường học tập chất lượng cao, chị Trang chia sẻ. Chị Trang cho biết, động lực khiến cả gia đình chị làm cuộc cách mạng chuyển cả chỗ học cho con cái chính là chương trình học bổng Vinschool, đang được chủ đầu tư áp dụng tại hai phân khu The Beverly và The Beverly Solari, Vinhomes Grand Park. Theo đó, khi mua bất động sản, tùy theo loại hình căn hộ, khách hàng sẽ được ưu đãi từ 1 đến 3 suất học bổng dành cho con em mình. Mỗi suất học bổng tương ứng với việc miễn 100% học phí cho một năm học một học sinh hệ nâng cao, đối với mầm non và hệ chuẩn cấp 1, 2, 3. Gia đình mua căn hộ 2 phòng ngủ được 2 suất học bổng, một cho bé cấp 1, một cho bé cấp 2. Khi tính toán ra đã tiết kiệm tới hàng trăm triệu đồng. Chưa kể còn có môi trường học tập tiêu chuẩn quốc tế, bố mẹ không phải mất thời gian đưa đón mỗi ngày, chị Trang chia sẻ. Theo số liệu từ Tổng cục Thống kê, những năm gần đây, Việt Nam được đánh giá là quốc gia có mức chi tiêu cho giáo dục và đào tạo vào loại cao trên thế giới. Đầu tư cho giáo dục chiếm tỷ trọng ngày càng cao trong tổng chi tiêu của hộ gia đình. Điều này gây áp lực không nhỏ cho các gia đình. Chưa kể không phải cứ có kinh tế là điều tìm được trường học ưng ý cho con. Nhiều gia đình như chị Trang đã ra quyết định chuyển đổi nơi sống về Vinhomes Grand Park khi chủ đầu tư có thêm chính sách ưu đãi học bổng Vinschool. Chính sách này được nhiều người đánh giá đã mang đến cơ hội kép. Gia đình được sở hữu chốn sống tiện nghi, con cái lại được hưởng môi trường học tập đẳng cấp quốc tế. Sống giữa tâm điểm giáo dục đẳng cấp quốc tế, Vinhomes Grand Park hiện là nơi đóng đô của 24 trường học các cấp, trong đó có trường mầm non Vinschool và 2 trường liên cấp Vinschool. Hệ thống Vinschool áp dụng mô hình giáo dục hiện đại hàng đầu theo chuẩn quốc tế, sở hữu tiện ích đa dạng, bao gồm nhà đa năng, sân vận động, khu vui chơi liên hoàn, thư viện. Cư dân nhí không chỉ được học các môn văn hóa mà còn được rèn luyện những kỹ năng cần thiết, giúp tự tìm tòi, khám phá và phát triển năng lực của bản thân ngay từ khi còn nhỏ. Cho con theo học tại Vinschool, tôi rất yên tâm. Con được học ngoại ngữ từ bậc mầm non, các kiến thức từ chương trình giáo dục phổ thông, cùng với chương trình theo tiêu chuẩn quốc tế. Con vừa có kiến thức, vừa có kỹ năng, lại rất tự tin, ham học hỏi. Anh Hoàng Nhật, 46 tuổi, cư dân The Rainbow, nói, thời gian tới, khi ngôi trường thuộc top 1% những ngôi trường học thuộc xuất sắc nhất Anh Quốc, Brighton College hay trường quốc tế Hàn Quốc KGS đi vào hoạt động cũng hứa hẹn trở thành lựa chọn tuyệt vời của các bậc phụ huynh. Đại đô thị được gọi là nơi đáng sống bậc nhất miền Nam này hứa hẹn sẽ là môi trường tạo nền tảng vững chắc hình thành nên những công dân ưu tú toàn cầu. Sống ở Vinhomes Grand Park, cư dân nhí không chỉ có môi trường giáo dục chất lượng cao mà còn có một không gian lý tưởng để phát triển toàn diện cả thể chất và tinh thần khi quanh trường học hay các tòa nhà, nơi các em học tập và sinh sống là mảng xanh tươi mát của cây xanh và mặt nước. Khu đô thị sở hữu đại công viên 36 ha quy mô hàng đầu Đông Nam Á, 15 công viên nội khu hơn 40 ha, 13 bể bơi ngoài trời mang phong cách resort, tổ hợp sân tennis, cầu lông, bóng đá, bóng chuyền, phân bổ rộng khắp. Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra, trẻ em khi được sống trong môi trường trong lành, có nhiều tiện ích thể thao, vui chơi giải trí, sẽ có điều kiện phát triển tư duy sáng tạo, tăng khả năng giao tiếp, hòa nhập. Với những chính sách hấp dẫn đang được triển khai, Vinhomes Grand Park được nhiều gia đình hướng đến, nhất là khi chỉ còn hơn một tháng nữa năm học mới bắt đầu.